Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn món phở cuốn. Đầu tiên, các bạn thái sợi cà rốt, dưa chuột, dứa, giò lụa. Thịt bò chúng ta rửa sạch, thái mỏng và ướp thịt tầm 20 phút với chút bột canh, nước mắm, hạt nêm, gừng tỏi băm nhỏ. Có thể dưới thêm chút dầu ăn sẽ giúp thịt không bị khô khi nấu. Sau khi phi thơm tỏi, các bạn cho thịt bò vào xào chín tới để thịt không bị dai. Trứng đánh tan không cho gia vị, rán mỏng rồi thái sợi. Tiếp theo, các bạn pha nước chấm cùng với chanh, đường, ớt, tỏi băm và một chút nước lọc. Cuối cùng, chúng ta tiến hành cuốn phở với lần lượt các loại rau diếp, rau thơm, thịt, trứng, giò, dưa chuột, dứa. Các bạn nhớ cuộn tròn và đều tay để cuốn phở đẹp mắt và hấp dẫn. Bây giờ chúng ta chỉ cần xếp ra đĩa, chấm nước mắm chua ngọt và thưởng thức. Chúc các bạn thành công và ngon miệng! Nhớ đừng quên like và share clip để ủng hộ mình nhé!